Gieo mầm hạt giống giàu có trong bạn. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng. Tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc. Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng.
tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc. Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng. Tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình.
tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc. Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng. Tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn.
Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc. Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng. Tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc.
Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng. Tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc. Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ
mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng. Tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc. Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh.
Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng. Tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc. Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời
mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng. Tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc. Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi biết ơn tất cả những điều tuyệt vời mà cuộc sống đã ban tặng cho tôi. Tâm trí của tôi tràn ngập những tư duy giàu có. Những điều đẹp đẽ đang đến với tôi. Mọi nguồn lực đều có ở trong tôi. Tôi tin tưởng vào chính mình và tôi chiến thắng. Tôi có đủ khả năng để làm tất cả mọi việc
mà tôi muốn. Ngay lúc này, tôi đang thu hút thành công vào cuộc sống của tôi. Tôi cảm nhận trọn vẹn nguồn năng lượng đang chảy mạnh mẽ trong tôi. Tôi xứng đáng nhận được những điều tốt đẹp nhất của cuộc sống. Tôi làm chủ suy nghĩ của chính mình. Tôi luôn suy nghĩ tích cực về bản thân và những người khác. Tôi luôn công nhận giá trị của chính mình. Mỗi ngày, tôi tập trung vào sức mạnh to lớn bên trong tôi. Tôi hoàn toàn tin tưởng vào chính bản thân mình. Tôi có một cơ thể khỏe mạnh. Tôi có một trí tuệ minh mẫn. Tôi có một tinh thần năng lượng. Tôi có một sức khỏe dẻo dai. Tôi sở hữu hệ thống tư duy thành công và giàu có. Tôi mạnh mẽ. Tôi bản lĩnh. Tôi tự tin. Tôi cuốn hút. Tôi hạnh phúc. Tôi giàu có. Tôi thành công. Tôi dễ dàng vượt qua mọi thách thức trong cuộc sống này. Tôi sẵn sàng đón nhận những bài học của cuộc sống. Tôi hân hoan đón nhận những điều tốt đẹp nhất đến với cuộc sống của tôi. Sức mạnh bên trong tôi phát triển mạnh mẽ mỗi ngày. Tôi yêu thương và trân trọng giá trị của bản thân mình. Mỗi ngày, tôi đều học tập để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Trái tim tôi tràn ngập tình yêu, hạnh phúc và những điều tốt đẹp. Tôi luôn sẵn sàng giúp đỡ tất cả mọi người xung quanh. Tôi bao dung và chấp nhận mọi sự khác biệt. Tôi chúc mừng cho mỗi thành công của mình, dù là nhỏ nhất. Tôi dễ dàng thu hút những điều đẹp đẽ vào cuộc sống của tôi. Tôi luôn lấp đầy tâm trí của tôi với những tư duy tích cực và giàu có. Tôi là dẫn đầu. Tôi là hạnh phúc. Tôi là giàu có. Tôi là thành công. Tôi là thịnh vượng. Tôi là kiên trì. Tôi là may mắn. Tôi là tài lộc. Tôi là tiền bạc. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn. Tôi biết ơn.